Chào các bạn, mình là thầy Hiểu Sang. Hiện tại thì mình là một giáo viên tiếng Anh đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì nhân tiện hôm nay cuối tuần mình đưa vợ mình đi học thạc sĩ. Ghé quán cà phê thì mình làm nhanh một cái podcast chia sẻ với các bạn cái câu chuyện về kiến thức lập trình cũng như là AI nó đã hoàn toàn thay đổi cái công việc dạy học của mình như thế nào. Thì nếu như các bạn đang muốn tìm hiểu về lập trình để mà có thể là nâng cao cái công việc hiện tại thì mình nghĩ đây là video dành cho bạn. Ok, chúng ta bắt đầu nha. Rồi, thì bây giờ nói về số phát điểm. Trước dịch, mình có một cái lớp học nhỏ tại quận 10 trên đường 3 tháng 2 tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì mình đã làm cái công việc này cũng 7 đến 8 năm rồi các bạn. Và thường là mình mở lớp vào buổi tối, tức là khoảng 5 đến 7 giờ nè, hoặc là 7 đến 9 giờ. Buổi sáng và cuối tuần thì mình cũng có những cái lớp cho các bạn sinh viên hoặc là người đi làm. Thì nó có một cái vấn đề rất là lớn, đó chính là gần như là mình phải gắn bó với lớp học. Đó, tức là ngày nào cũng là 2 tới 3 ca, rồi cuối tuần cũng vậy. Do vậy là mình không có nhiều thời gian cho gia đình. Thì mình đã có vợ và một con gái. Thì cái thời gian mà mình có thể là dẫn vợ con đi chơi thật sự là rất là ít. Đấy, thì chính cái số phát điểm như vậy nó nhen nhóm trong mình một cái giống như là một cái ý tưởng rằng mình cần phải có một cái điều gì đó để mà thay đổi. Đó, mình muốn có nhiều thời gian hơn cho gia đình. Đó, nhưng mà mình vẫn muốn là có được một cái nguồn thu nhập tốt từ cái công việc dạy học. Ý tưởng có là vậy, tuy nhiên là mình vẫn bị cuốn vào trong cái guồng quay dạy học. Tức là mình cứ phải làm ngày làm đêm và không thể nào thoát khỏi cái guồng quay được các bạn. Thì cái sự kiện mà thay đổi đó chính là khi dịch Covid-19 ập đến. Thì các bạn cũng đã biết rồi, tất cả mọi hoạt động đều sẽ phải ngừng lại. Thì mình cũng phải đóng cái lớp học nhỏ của mình và mình về với vợ mình ở Củ Chi. Thì trong suốt cái khoảng thời gian giãn cách thì mặc dù là không có kiếm được nhiều tiền nữa, mình phải chuyển đổi tất cả những cái lớp hiện tại lên online. Đấy, nhưng mà nó cũng không hiệu quả lắm. Nhưng mà nó lại cho mình một cái cơ hội, đó chính là mình có nhiều thời gian để có thể là đọc và nghiên cứu. Thì cái thời gian đầu các bạn, nó rất là, thật sự mình nói là nó rất là mông lung. Tại vì cái thế giới lập trình nó quá rộng. Cái kiến thức thì nó cũng vô cùng là nhiều. Thật sự là mình cũng không biết phải bắt đầu từ đâu, học cái gì trước, học ngôn ngữ lập trình nào vân vân. Nó thật sự là nó quá là rộng lớn. Nhưng mà khi mà mình lang thang trên mạng lang thang trên YouTube thì mình lại bắt gặp được cái kênh này các bạn. Thì đây là kênh của anh Khánh Hùng, đời sống lập trình viên. Thì trên cái kênh này thì anh Hùng ảnh làm những cái content về đời sống, đúng theo cái tên luôn là đời sống của lập trình viên. Ảnh nói về những cái định nghĩa nè, rồi cuộc sống của một cái lập trình viên thì sẽ như thế nào. Nhưng mà quan trọng hết là anh Hùng ảnh không có nói về những cái màu hồng của cái ngành này, giống như là sẽ kiếm được $1,000 hay là gái theo không hết vân vân. Mà anh Hùng ảnh chỉ ra rất là nhiều những cái mặt tối, cũng như là những điều mà những người mới học hoặc là những người muốn chuyển ngành cần phải hiểu rõ. Đây các bạn thấy nè, ví dụ như là 30 tuổi có học lập trình có ra nghề được không? Đấy, thì đây là một trong những cái video mà mình coi rất là nhiều lần. Bởi vì khi mà mình bắt đầu lập trình thì lúc đó mình cũng 29 tuổi rồi. Đó. Thì những cái nội dung thì nó cũng, mặc dù là cái phần kiến thức nó có vẻ là khô khan, lập trình mà, nhưng mà anh Hùng ảnh lại có thể truyền tải nó rất là hài hước, cũng như là rất là thẳng thắn ha. Thì đây là một cái kênh mà cực kỳ là thú vị, mà mình nghĩ là các bạn mà đang muốn tìm hiểu về lập trình không nên bỏ qua. Và sau khi mà mình cày xong kênh video của anh Khánh Hùng thì lúc này là mình đã có được những cái khái niệm cơ bản về lập trình, cũng như là mình hiểu được khi mà trở thành một lập trình viên thì cái cuộc sống nó sẽ như thế nào. Đấy. Tuy nhiên là bây giờ mình lại gặp cái vấn đề tiếp theo, đó là bây giờ mình không có được một cái lộ trình các bạn. Tức là bây giờ mình không biết là phải bước thứ nhất là gì, bước thứ hai là gì, hay là bước thứ ba là gì. Đó, cái sự mông lung nó vẫn còn. Thì lúc này là mình lại tiếp tục mình lang thang trên mạng. Thì vô tình là mình đọc được một cái danh sách là ở trên LinkedIn đó các bạn.
là những cái nhân vật có tiếng nói trong cái ngành là software development vào năm 2019. Và đứng đầu trong cái danh sách này các bạn, đó chính là bạn Huyền Chíp. Thì ngày xưa thì mình biết đến bạn Huyền Chíp qua cái series là Xách ba lô lên và đi. Thì hiện tại là bạn Huyền Chíp làm việc trong lĩnh vực là machine learning, một giảng viên tại Đại học Stanford ha. Thật sự là cái câu chuyện của bạn cũng rất là truyền cảm hứng. Nhưng mà cái nhân vật mà khiến mình ấn tượng nhất đó chính là cái nhân vật số 3 các bạn. Tức là đây là cô Martha Sharp. Cổ không có một cái background nào nổi bật cả. Cổ chỉ đơn giản là một người muốn tự học lập trình. Đấy. Thì cổ viết một cái bài viết, đó là cái hành trình tự học lập trình ở trên LinkedIn. Và các bạn thấy nè, cổ kể là cái hành trình mà cổ đã học online thông qua những cái nguồn miễn phí vân vân. Đấy. Và cái điều hay ho á, đó chính là cổ là một người mẹ đã có gia đình và 4 đứa con. Đấy, nhưng mà cổ vẫn có thể là vừa chăm sóc gia đình và vừa tự học lập trình. Thì sau 1 năm thì cổ đã trở thành một lập trình viên front-end chuyên nghiệp và có được cái offer công việc từ một công ty luôn. Thật sự là rất là hay và truyền cảm hứng. Thì cô Martha Sharp thì cổ có viết một cái quyển ebook các bạn. Thì cái quyển ebook nó có cái tên là Teach Yourself to Code. Thì trong cái quyển này thì cổ đã đưa ra một cái lộ trình mà từ khi mà cổ chưa biết gì cho đến khi mà trở thành một lập trình viên. Đó, từ những cái bước rất là cơ bản như là HTML, CSS, JavaScript, rồi đến React.js, Node.js vân vân. Đấy, tất cả những cái nguồn tự học lập trình miễn phí mà cổ đã trải qua thì cổ đều ghi lại ở trong cái quyển ebook này. Thì nó có cái giá là 22 đô. Đấy, và mình đã mua về và mình đã nghiền ngẫm cái quyển ebook này rất là nhiều lần. Nhờ có cái quyển ebook tự học lập trình của cô Martha Sharp mà mình đã có thể học và luyện tập những cái kiến thức cơ bản của lập trình như là HTML, CSS và JavaScript. Và cái hay ở chỗ là những cái nguồn học ở trong ebook nó đều là nguồn miễn phí và có video rất là chi tiết. Do vậy là trong cái quãng thời gian giãn cách dịch Covid thì mình đã nghiền ngẫm và mình hấp thu cái phần kiến thức này. Và sau khi đã có kiến thức rồi thì nó giống như là Lego vậy các bạn. Khi chúng ta đã có gạch rồi thì lúc này là mình bắt đầu mình xây nên cái công cụ dạy học để mà giải quyết cái vấn đề khi mà mình mở lớp trước dịch. Thì khi mà mở lớp thì một lớp của mình là thường là 3 buổi một tuần. Thì một buổi các bạn học 2 tiếng. Do vậy là 1 tháng thì sẽ là 12 buổi. Đấy. Tuy nhiên là 1 tháng nó có tới 30 ngày lận. Do vậy là mình muốn tận dụng toàn bộ triệt để những cái ngày mà các bạn không đi học. Mình muốn là bây giờ là bài học, bài tập nè là sẽ được gửi mỗi ngày. Đấy. Mà cái việc này là mình muốn nó tiến hành tự động luôn. Đó, chứ còn không phải là cần phải có người gửi tay. Thì như vậy là mình sẽ có thể giúp các bạn học viên coi như là có được một cái trải nghiệm học tập xuyên suốt. Đấy, nó không có bị gián đoạn. Rồi, và từ những kiến thức học được thì mình đã tạo nên cái phần công cụ đầu tiên. Đây các bạn. Thì đây là cái hệ thống đầu tiên mà mình tạo ra từ Google Sheet các bạn. Thì Google Sheet Google họ có tích hợp vào đây một cái phần gọi là AppScript các bạn. Thì ở trong cái AppScript này nó sẽ sử dụng cái ngôn ngữ lập trình là JavaScript, nhưng mà nó sẽ có một chút khác biệt nhỏ. Thì mình đã sử dụng AppScript và mình tạo ra một cái hệ thống gọi là học IELTS thông qua mail tự động. Thì mình làm một cái trang web như vậy các bạn. Và mình sẽ có một cái mục đó chính là thử thách tự học IELTS nè. Thì các bạn, khi mà các bạn học viên các bạn vào và các bạn bấm đăng ký thì nó sẽ ra một cái Google Form đăng ký như vậy. Đấy, nó sẽ ra một cái trang Google Form đăng ký như vậy. Và sau khi mà nhập đầy đủ thông tin email này kia rồi, thì bây giờ bấm gửi. Đó, như vậy là thành công ha. Thì khi mà người học họ đăng ký thành công các bạn. Đây, thì các bạn thấy là trên điện thoại mình nó sẽ bắt đầu nó xuất hiện email. Một cái email ở đó các bạn thấy không? Là nó qua liền luôn. Hoàn toàn tự động các bạn. Mình không cần phải làm thêm bất cứ một cái bước nào cả.
Thì ở trong cái email ha, nó sẽ có cái phần bài học mà mình đã thiết kế sẵn. Rồi, các bạn thấy nè ha, ở trong cái mail nó sẽ có là day 1 ngày đầu tiên nè. Đấy. Và listening nè ha, phần hướng dẫn cũng như là highlight làm bài, reading nè, rồi phát âm, rồi speaking, rồi phần writing vân vân. Đấy. Thì khi mà các bạn học viên bấm vào trong những cái link này các bạn, thì nó sẽ đưa các bạn học viên đến cái phần làm bài luôn. Đấy, các bạn thấy không? Rất là tiện lợi. Và mình cũng thiết kế sẵn ở trong Google Sheet là những cái bài học này nó sẽ có kèm cả video luôn. Đây các bạn. Đó, các bạn thấy không? Những cái bài học trong này là mình có kèm sẵn video luôn. Thì như vậy là mỗi ngày mail nó sẽ được gửi đến vào một cái thời gian do mình setup sẵn ha. Thường là mình setup là 5 giờ sáng. Thì các bạn học viên có thể hoàn thành vào bất cứ một thời gian nào trong ngày. Đấy, và các bạn làm bài. Cái kết quả mà nộp về á, thì ngày xưa mình sử dụng Google Sheet các bạn, và kết hợp với Google Form. Thì khi mà các bạn học viên submit cái Google Form thì cái phần dữ liệu nó sẽ được trả về trong Google Sheet. Và đây các bạn, thì mình thiết kế ở trong Google Sheet một cái phần database như vậy ha các bạn. Đó, thì nó sẽ tổng hợp những cái phần dữ liệu mà các bạn học viên làm bài. Như các bạn thấy ha, là đã làm được bao nhiêu bài, điểm số là như thế nào, thời gian làm bài là ra sao. Đó, cũng như là mình cũng tính ra được cái thời gian mà họ thường làm bài trong ngày và chuyên cần luôn. Đấy, thì nó khá là đơn sơ thôi. Nhưng mà ngày xưa á, cái thời điểm mà 2021, 2022 thì đây thật sự là một cái bước tiến rất là lớn trong cái công việc dạy học của mình. Thì như vậy là qua cái giai đoạn đầu tiên là học lập trình cơ bản JavaScript thì mình đã có thể tạo ra được một cái công cụ, đó là học IELTS, học tiếng Anh thông qua mail tự động. Khi này thì mình không cần phải mở những cái lớp trực tiếp cũng như là mở những cái lớp online mà mình phải trực tiếp dạy nữa, mà mình chỉ cần thu video. Đó, sau đó là mình set up sẵn một cái email và các bạn học viên chỉ cần vào trang web và đăng ký thôi. Thì phần listening, reading ha thì là miễn phí hết các bạn, ai cũng học được. Nhưng mà đối với những cái phần mà cần phải chấm bài á, giống như là writing nè, thì mình sẽ có một cái khoản phí nhỏ. Đấy, thì đó chính là cái phần thu nhập thụ động đầu tiên mà mình kiếm được khi mà mình hoàn thành cái khóa học lập trình cơ bản. Với công cụ học tập mới thì mình đã có thể là cung cấp cho các bạn học viên của mình một trải nghiệm học tập tuyệt vời hơn. Tức là bây giờ thay vì là chỉ có lên lớp học vào 2 đến 3 ngày trong tuần, thì lúc này là ngày nào các bạn cũng sẽ có mail tự động để mà có thể làm bài. Như vậy là nó sẽ giúp tăng được cái tính kỷ luật, không? Tại vì khi mà mail đến thì cái điện thoại của chúng ta nó sẽ hiện notification, nó tinh lên một cái thì nó giống như cái đồng hồ báo thức vậy đó các bạn. Đó, nó sẽ báo hiệu cho các học viên là các bạn sẽ phải làm bài. Đó, rất là hay. Thì rất là nhiều bạn đã tham gia vào cái thử thách tự học IELTS của mình và đạt được thành quả sau 100 ngày. Đó, thi được những cái điểm số 6.5, 7 chấm vân vân. Thì thật sự đó là cái thành tựu rất là nhỏ thôi, nhưng mà cho thấy được là cái kiến thức lập trình nó đã thay đổi cái cách mà mình dạy học rất là tuyệt vời. Tuy nhiên là không lâu sau thì một cái vấn đề mới nó lại đến các bạn. Đó là khi này cái số lượng học viên mà mình nhận lúc này nó nhiều hơn. Thì cái phần writing, chấm bài thì bây giờ mình vẫn phải chấm tay các bạn. Do vậy là khi mà cái số học viên nó nhiều lên, và đặc biệt là có một lần là có một bạn học viên bạn làm một cái clip TikTok nói về cái chương trình của mình thì và hay làm sao mà nó viral mấy bạn. Thì do vậy là một lần các bạn tin không, tức là trong vòng khoảng từ 5 phút thôi mà 500 đến 600 người học đăng ký một lần. Và thật sự là khi đó là cái hệ thống của mình nó sập cái đùng luôn. Đấy. Và khi mà mình khắc phục được rồi thì cái lượng bài mà gửi về để chấm thì nó cũng gọi là quá sức của mình. Nó là một mình không thể nào chấm nổi. Thì do đó là mình đi đến một cái quyết định là bây giờ mình phải làm thêm một cái gì đó để có thể là khắc phục tình hình. Thì cái bước ngoặt đó là khi ChatGPT xuất hiện. Thì cái thời điểm ban đầu thì chưa có đăng ký được tài khoản ở Việt Nam các bạn, là tài khoản chính chủ nha. Thì mình may mắn được một người bạn tên là
Đoàn Trí Gia Tường, thì bạn Tường đã cho mình mượn cái tài khoản ChatGPT của bạn. Thì mình đã nghiên cứu, mình đã tìm hiểu rất là nhiều đó để mà mình có thể tìm ra được cái cách khắc phục cái vấn đề mà mình gặp phải. Thì khi mà OpenAI họ mở cái API cho những cái lập trình viên sử dụng vào để mà ứng dụng vào trong cái ứng dụng của mỗi người, thì lúc này là thật sự là chân lý bừng sáng luôn các bạn. Mình sử dụng API của OpenAI, mình gắn vào trong cái ứng dụng của mình đó, để mà mình có thể là có được cái phần chấm bài writing tự động. Và không chỉ writing đâu các bạn, mà bây giờ là mình có thể chấm được cái phần speaking tự động luôn. Đấy. Rồi, thì bây giờ mình sẽ cho các bạn coi cái thành quả nha. Và để mà xây dựng ứng dụng mới á, thì mình đã xem video trên cái kênh tên là Hotech các bạn. Thì cái kênh này là của bạn Tùng Minh. Thì bạn làm một cái kênh với những cái content về kiến thức lập trình nè ha, rất là nhiều video. Và những cái thời lượng của những video trong đây á, các bạn thấy ví dụ như cái video xây ứng dụng full stack nè, lên đến 4 tiếng 55 phút ha, cực kỳ là đầu tư luôn. Và mình đã xem hết cái video này các bạn đó, để mà mình có thể hiểu được cái nguyên lý xây dựng một cái ứng dụng hoàn chỉnh, tức là front-end là React nè, rồi back-end là Node.js nè, rồi GraphQL, MongoDB và Firebase. Đấy, thì mình đã dựa vào cái nội dung của video này để mà mình xây dựng nên cái sản phẩm phục vụ cho cái công việc dạy học của mình. Và nó đây các bạn. Thì đây là cái công cụ mà mình đã tạo ra sau cái quá trình mà mình nghiên cứu trên YouTube, cũng như là mình kết hợp với ChatGPT. Thì cái tên gọi là mình đặt cái tên nó là Classmate, có nghĩa là bạn của những lớp học. Chơi chữ mà. Và như các bạn có thể thấy ha, cái phần giao diện nó cũng khá là đơn giản thôi. Thì mình cũng tự mình design cái phần giao diện luôn, chứ còn thật sự là cũng không có chi phí để mà thuê designer. Thì đây, mình sẽ có một cái tính năng ở đây là Speak AI. Thì lúc này là mình có thể mình nói vào đây và nó sẽ sử dụng cái API của OpenAI để mà nó xử lý, nó cho ra cái bài sửa. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn coi ha. Thì đầu tiên là mình sẽ random một phần câu hỏi đi. Random nè. Đó, các bạn thấy không? Là lập tức là nó sẽ ra cho mình những cái phần câu hỏi. Thì bây giờ mình sẽ có những câu hỏi về công việc ha. Bây giờ thì mình sẽ thử. Bấm vào đây ha. My name is Shane, and currently I'm an English teacher. I have been doing my job for about 10 years, and I love my job very much. Đấy, thì sau khi thu xong ha, thì bây giờ mình sẽ bấm cái nút Analyze. Đó, thì nó sẽ bắt đầu nó xử lý và nó phân tích cái phần mà mình vừa nói các bạn. Đó, các bạn thấy không? Thì sau khi mà nó đã phân tích xong, các bạn thấy là nó sẽ... Đây là cái phần mà nó nghe được nè các bạn. Đó. Rồi sau đó là nó sẽ sửa lại ha. Đó, nó sẽ sửa lại và nó sẽ có kèm theo cái phần từ vựng bên dưới luôn. Rồi, ngoài ra thì nó cũng sẽ cho mình một cái câu giống như là phát triển ý vậy đó, để mà mình có thể nói được nhiều hơn. Chẳng hạn như là I get to interact with students from diverse background, which makes my job very rewarding. Đây, thì các bạn thấy là nó cũng dịch nghĩa cho chúng ta bên dưới luôn ha, là rewarding là đáng giá, đáng quý. Và mình cũng set up một cái phần giống như là một cái format đó, để mà các bạn học viên, các bạn có thể dễ luyện tập. Chia làm 4 phần như là Basic, Expand, Emotion và Problem. Khi mà chúng ta nói về một cái nội dung đó, cũng là sẽ có phần từ vựng bên dưới ha. Và mình đã set up để mà nó có thể lưu lại phía bên này các bạn. Đó, do vậy người học họ có thể dễ dàng họ xem lại những cái bài mà họ đã luyện ha. Đấy, rất là đơn giản. Rồi, thì đó chính là cái phần chấm speaking tự động. Thì thật sự là nó đã hỗ trợ các bạn học viên của mình rất là nhiều. Đó, và tại vì mình là một giáo viên cá nhân mà, mình sẽ không thể nào mà chấm được cái lượng bài speak quá là nhiều các bạn. Thì với là cái phần luyện tập này thì các bạn học viên có thể luyện tập ngay trên cái điện thoại, rất là tiện lợi luôn, đi đâu cũng luyện được. Rồi, và mình cũng thiết kế ở đây những cái phần như là từ vựng nè. Đấy, rồi quy nè ha. Tức là bây giờ mình không có sử dụng cái Google Form như ngày xưa nữa, mà ở đây là mình sẽ tự
ở trong phần mềm này nó sẽ cho phép mình tạo ra những cái quy luôn. Đây, mình có thể dễ dàng tạo ra một cái phần quy từ cái ứng dụng Classmate luôn. Đây, và các bạn thấy là nó sẽ làm ra những cái quy listening nè. Đó, sau khi mà mình đánh đáp án nè ha. Đây, sau khi đã đáp án xong thì các bạn thấy là nó cũng sẽ tự động nó chấm điểm cho mình luôn. Đó, rất là tiện lợi. Rồi, tương tự như vậy ha, thì mình sẽ có là quiz reading. Thì khi này là nó sẽ có phần bài đọc một bên, phần câu hỏi một bên. Đấy, và mình cũng thiết kế một cái phần là người học người ta có thể bấm vào đây để người ta tra từ điển trực tiếp luôn các bạn. Đấy, không có cần phải dùng từ điển bên ngoài luôn. Đó. Và các bạn thấy này ha, ở đây mình cũng sẽ có những cái quiz về writing. Này các bạn thấy không? Thì mình sẽ kèm vào trong đây những cái video mà mình đã thu sẵn ha. Đó, để mà mình có thể là để người học người ta có thể là học và người ta làm bài tập ở phía phần dưới này luôn. Đấy, những cái video này thì mình đã quay sẵn hết rồi. Đó. Không, coi như là vô đây là coi như là có thể học trọn gói luôn. Và bây giờ ha, mình sẽ thử cái tính năng chấm bài cho các bạn xem. Mình sẽ bỏ vào trong cái ô này ha, một cái phần bài writing. Đây, ví dụ như vậy đi. Thì bây giờ mình sẽ bấm submit các bạn. Rồi, như vậy là đã được gửi thành công. Thì các bạn sẽ thấy bên này nè ha. Cái bài nó sẽ được, sau khi là được tự động gửi tới xong, thì mình đã setup sẵn để mà nó sẽ tự động nó tạo ra một cái file Google Doc. Nó phân tích cái bài của mình. Đó, bây giờ chúng ta sẽ chờ chút xíu ha, trong quá trình nó chấm. Rồi, như vậy là nó đã chấm xong rồi đó các bạn. Corrected nè, chấm xong rồi thì bây giờ mình sẽ có thể mở cái file Google Doc lên ha. Và các bạn thấy nè, nó đã tự động nó chia cái bài vừa rồi ra thành 3 cột. Đó, cột mẫu, cột nguyên bản nè, cột đã sửa nè ha. Và bên này nó sẽ có một cái phần giải thích bằng tiếng Việt. Thì đây là cái phần mà mình đã setup sẵn ha. Thì nó sẽ chấm theo cái gu mà mình hay chấm. Đó. Ok. Thì tất nhiên là mình sẽ phải duyệt lại xem là nó chấm có sót phần nào không, hay là có cần cải thiện gì không. Thì sau đó là mình sẽ bấm cái nút ở đây. Đây, cái này là mình cũng setup sẵn ha. Mình sẽ có thể là bấm và mình sẽ gửi cái phần bài chấm này cho học viên. Đấy. Thì khi mà mình bấm gửi xong thì ở phía bên máy của học viên các bạn, đây, ở trong cái phần email, để các bạn thấy nó nhảy lên cái email, nó nhảy lên không? Đấy, và các bạn sẽ thấy là mail chấm bài nó đã gửi đến cho học viên rồi nè. Đó, thì lúc này các bạn học viên chỉ cần vào ha và bấm vào cái file Google Doc để mà xem cái phần bài chấm thôi. Tất cả mọi thứ đều được tiến hành tự động hoàn toàn. Đó, hết sức là tiện lợi. Cái điểm khác biệt trong cái giai đoạn mà mình học với lại ChatGPT á, đó chính là mình học với một cái tốc độ nhanh hơn rất là nhiều so với lại cái giai đoạn là trước khi ChatGPT ra đời. Thì mình có ghi lại thời gian, tức là mình bắt đầu làm cái Classmate từ số 0 là vào ngày 11 tháng 5 2023. Thì tới hiện tại ha, ngày hôm nay mà mình thực hiện cái podcast này là 23 tháng 3 2024. Đó, tức là 10 tháng. Thì mình đã có thể tạo ra được một cái hệ thống full stack, bao gồm có frontend là React.js, rồi backend là Node.js nè, rồi GraphQL ha, và mình sử dụng cái database là NoSQL, và mình sử dụng là cái Firebase để mà mình lưu dữ liệu. Thì không dừng ở đó các bạn. Song song với cái quá trình mà mình làm phiên bản web thì mình cũng học làm app với lại ChatGPT luôn, và mình đã cho ra được cái phiên bản ở trên iPhone. Ở trên Android thì chưa có ha. Hiện tại là mình đã làm xong cái phiên bản trên iPhone đây các bạn. Đó, các bạn thấy không? Ở trên App Store ha, thì nó sẽ có phiên bản app của Classmate. Thì lúc này các bạn học viên của mình nó có thể download về và cài vào máy. Đây. Thì đây chính là cái phiên bản app của Classmate. Đó, và nó sẽ hoạt động rất là mượt mà trên iPhone luôn. Cái hay ở chỗ á, đó là khi các bạn học viên của mình bấm những cái link trong mail tự động. Đây, ví dụ như mình bấm một cái link đi ha. Thì các bạn thấy là nó sẽ tự động nó mở cái phần app và mở đúng cái bài đó luôn. Đó, cái này gọi là Universal Link trên app iOS. Đó, rất là tiện lợi. Cái cách mà mình học lập trình với lại ChatGPT thì nó cũng rất là đơn giản. Mình sẽ ban đầu á, khi mà mình chưa có rành, ví dụ như là học React.js đi, thì mình sẽ gõ những cái phần yêu cầu. Ví dụ như bây giờ hãy tạo cho tôi một cái component đó, cho cái trang chủ
của React.js thì ChatGPT nó sẽ viết ra cho mình các bạn. Đó. Đây. Các bạn thấy ha, thì đây là cái ChatGPT của mình ha, là mình đã tương tác với nó rất là nhiều. Và mình mỗi lần thì mình sẽ đưa ra yêu cầu như vậy ha, và các bạn thấy là nó sẽ cho mình một cái phần code mẫu. Đó, và mình có thể bỏ cái phần code này vào trong cái phần mềm VS Code. Đó, và mình chỉnh sửa lại theo ý mình ha. Thì mình cứ làm như vậy liên tục, và sau một cái khoảng thời gian thì lúc này là mình đọc nhiều quá các bạn, mình đọc nhiều, đọc code nhiều, thì lúc này mình quen thuộc với lại cái ngôn ngữ lập trình. Tức là nó giúp mình rút ngắn đi cái thời gian đi rất là nhiều. Và ngoài ra cái phần tốn thời gian nhất của lập trình đó chính là cái phần sửa lỗi. Tại vì khi mà một cái ứng dụng mình làm ra đó thì những cái lỗi phát sinh nó sẽ cứ đến liên tục luôn. Thì ChatGPT nó giúp mình rất là nhiều, tiết kiệm thời gian trong cái phần sửa lỗi. Mình cứ bỏ cái phần code mà báo lỗi vào ha, thì nó sẽ cho ra những cái phần trả lời để có thể sửa cái lỗi. Và cứ như vậy ha, là mình đã học React.js nè, rồi mình học code iOS app đó, thì tất cả là đều qua ChatGPT, không? Và mình rút ngắn được cái phần thời gian học đi rất là nhiều. Thì đến cái giai đoạn hiện tại mình có được một cái nền tảng dạy học là Classmate. Thì lúc này là các bạn học viên của mình có thể lên trên Classmate để học ha, hết sức là tiện lợi. Có thể học trên điện thoại nè, hoặc là có thể học trên iPad nè ha. Đấy, và hiện tại là ở trên Classmate á. Đây, thì đây là cái phần quản lý ha, là mình đã có khoảng 755 người học đó trực tuyến, và mình có thể quan sát được cái quá trình mà các bạn học viên của mình học luôn. Đây, các bạn thấy là bắt đầu từ ngày nào, đã học được bao lâu ha, hoàn thành được bao nhiêu bài, rồi 7 ngày gần nhất có làm bài không, và cái sự phân bổ thời gian làm bài theo tuần luôn nè. Đó, và tất nhiên là từng cái phần bài học ha. Đó, từng cái bài học là điểm số thế nào, thời gian làm bài ra sao, thì mình đều đã set up sẵn hết. Đó, thì nó sẽ ghi nhận lại những cái dữ liệu này. Đấy, các bạn thấy không? Hết sức là tiện lợi. Như vậy là sau cái quả hành trình tự học lập trình và kết hợp với lại AI, thì hiện tại là mình đã có thể thay đổi cái cách mình dạy học. Mình không có còn phải mở lớp như ngày xưa nữa, mà bây giờ thì mình có thể là tạo ra những khóa học trực tuyến ở trên cái nền tảng của mình, và mình cung cấp những cái khóa học đó cho các bạn thông qua mail tự động nè. Đó, thì lúc này là bất kỳ một ai cũng có thể vào trong cái ứng dụng của mình và nhận mail và học mỗi ngày. Đấy, và các bạn thấy là nó đâu có giới hạn về mặt địa lý đâu, đúng không? Tức là trên khắp Việt Nam luôn, và thậm chí là mình có rất là nhiều học viên là ở nước ngoài. Thì hiện tại là mình đã có thể giải quyết được cái bài toán mà mình luôn đau đáu ngày xưa, là bây giờ là mình đã có được một cái phần thu nhập. Thì nói chung là nó cũng không phải là quá nhiều đâu, cũng vừa đủ sống thôi các bạn. Nhưng mà khi này cái mà mình có được đó chính là thời gian dành cho gia đình. Đó, thì mình sẽ có thời gian mình chơi với con mình chở con mình đi chơi, hoặc là giống như bây giờ là cuối tuần là các bạn, hôm nay là thứ Bảy, thì mình có thời gian mình chở vợ mình đi học thạc sĩ. Thì đó chính là cái thành quả tuyệt vời nhất mà mình có được sau cái khoảng thời gian rèn luyện cái kỹ năng lập trình. Nhưng mà vẫn còn một cái điều đặc biệt mà mình muốn chia sẻ cho các bạn nữa, đó là Classmate nó là một cái nền tảng dạy học đó, và mình đã đóng gói nó lại thành một cái giống như một cái công cụ, và mình có thể thiết kế cho những cái giáo viên khác họ có thể sử dụng giống như mình. Thì đây các bạn, để mình khoe cho các bạn nha. Thì sau khoảng thời gian vừa qua thì mình đã có được những khách hàng đầu tiên sử dụng nền tảng Classmate. Đây, các bạn thấy thì đây là trang web của một giáo viên một giáo viên nữ. Đó, thì nó vẫn là Classmate thôi, nhưng mà các bạn thấy là về cái mặt thương hiệu, về mặt thiết kế nó mang cái dấu ấn riêng của cái người giáo viên. Đây, hoặc đây là của một bạn giáo viên ở Huế Đó, các bạn thấy không? Một cái màu sắc nó rất là mạnh mẽ và rực rỡ. Đó. Rồi hoặc là đây trang này, đấy, hoặc là đây của một cái cô giáo cô giáo tên là Yến và đây là một cô giáo rất là nghị lực. Đó,
và cổ cũng gặp cái vấn đề giống như mình. Cổ có quá nhiều học sinh và bây giờ cổ cần có một cái công cụ để có thể là cải thiện cái công việc dạy học cũng như là học tập của học viên. Thì cái hành trình của mình đến thời điểm hiện tại thì mình đã có thành công trong việc tạo ra một công cụ hỗ trợ cho cái việc dạy học của bản thân. Đồng thời thì mình cũng có thể hỗ trợ những cái người giáo viên khác tạo ra một cái nền tảng mang cái dấu ấn của họ. Đó, họ có thể tạo bài giảng, họ có thể quản lý học sinh, không? Họ có thể như là cung cấp một cái trải nghiệm học tập tuyệt vời hơn cho người học. Đó, các bạn thấy không? Nhưng mà cái quan trọng nhất là tất cả giáo viên đều sẽ có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình hoặc là dành cho việc nghiên cứu, học tập thêm. Thì clip podcast đến đây cũng dài rồi. Thì rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe cái podcast này của mình. Thì rất là hy vọng sẽ có cơ hội được chia sẻ thêm về cái chủ đề lập trình với các bạn. Ok, mình là thầy giáo Sang. Chào các bạn, hẹn gặp lại.